Mày biết dòng họ tao là giang hồ không? Mày chỉ cần á, mày loạn thần á, thì mày đừng trách tao. Tao phải đi kiếm cái gì tao phá mới được. Tao ngứa răng quá đi à. Tao phải cắn, cắn hết. Tao cắn hết. Cái gì tao cũng cắn được hết trong cái nhà này.